Bà bán bánh bao là được năm nay là 60 năm. Bánh bao bà thì cái quan niệm là bà làm nhân sống, thì con bẻ ra cái nhân nước thịt nó hòa quyện chung với cái lớp bên trong của cái miếng bột đó. Người ta cảm thấy cái bánh bao của mình nó có cái hương vị thơm, thành ra người ta thích từ cái chỗ đó. Bà bán bánh bao tính ra là năm bà 15 tuổi. Cái bản hiệu Di Thịnh này là mới đặt tên sau này thôi. Vì khách hàng hỏi hoài không có hiệu gì thì mới lấy tên hai đứa cháu ghép lại để đặt tên. Thì chuyện trước nhất sáng ra là mình đánh bột. Trong bột thì nó có những cái nguyên liệu như là giấm nè, chanh nè, đường nè, bột khai nè. Rồi mình mới hòa tan với sữa với nước, đánh tan bột rồi con nó nhồi cái bột đó. Chanh á thì để cho đánh đi bớt cái mùi khai của bánh bao là một. Hai nữa là nó làm cho cái bột của mình nó trắng lên một chút xíu. Một khối bột đánh chừng 1 tiếng mấy đồng hồ thì nó thành một cái khối bột, thì con đem ủ khoảng 2 tiếng đồng hồ thì con mới bắt đầu quay qua con làm nhân. Bà thì làm cục nhân nó đậm đà một chút xíu, bởi vì cái bột bánh bao của bà, cái da bánh bao của bà nó ngọt. Khi mình trộn đều xong rồi á, thì mình cho một ít mỡ vô, cho cái mỡ heo này nó hòa quyện chung với cái thịt này nè, nó thơm. Bà nêm nếm theo khẩu vị bà thôi, bà không có nêm nếm theo cái khách hàng được. Bởi vì con ăn dừa, em này ăn mặn, em kia ăn lạc, mà con cứ theo khách hàng hoài thì cái bánh của con nó bị chao đảo hoài. Bà sẽ đưa vào nồi và hấp một miếng, bà thử và cảm thấy không được thì bà thêm gia vị vào. Bánh bao bà thì cái quan niệm là bà làm nhân sống. Bởi vì khi mà cái bánh bao mà con ăn nhân sống mà con hấp nó chín rồi thì con bẻ ra cái bánh bao á, cái nhân nước thịt á nó hòa quyện chung với cái lớp bên trong của cái miếng bột á. Người ta cảm thấy cái bánh bao của mình nó có cái hương vị thơm, thành ra người ta thích từ cái chỗ đó. Cũng thường xuyên tới đây, tới bữa là cũng ghé ngang qua rồi ăn ở quán bà. Thì tới đây lấy hàng thì thấy bà cũng cho đôi cái bánh. Công nhận bánh bà ngon, tại vì ăn ở đây thường xuyên rồi nên cũng quen rồi. Ở đây đặc biệt cái bánh bao của bà là không có cái mùi khai, hợp với mình, cho nên là thường xuyên ghé vào đây ăn. Không, em bé nhà chị nó khoái chỗ này thôi à, chứ ngoài mấy chỗ kia là nó không có mấy gì thích á. Em bé nhỏ thì xá xíu, còn em bé trai 15 tuổi thì trứng cút, trứng muối. Chị mua là chị quăng cho tủ lạnh vậy đó, cái sáng dậy sớm cái hấp lại cho hai bé đi học ăn. Bánh bao thì rất khó ăn mà rất dễ ngán nữa, con ăn hoài nó ngán lắm. Con đến 1 tuần hoặc là bà cảm thấy là bánh bà cũng đạt được hơi tiêu chuẩn rồi đó con. Bánh bao này thì bà học từ cha bà đó. Thì bà lập gia đình,
thì bà mới bán riêng ra, tức là bà theo chồng thì bà mới dạy lại ông chồng bà làm tiếp tục bán. Hồi trước là bà bán ở chợ Nancy cầu Nguyễn Văn Cừ, giờ đó 2017 thì bà lên đây bà ở quận 11 thì bà bán tới bây giờ. Bà mới nói bây giờ má làm lợi từ đầu thì con để tâm con coi nghe. Chị Bình nhớ lại hết những cái hồi nhỏ mà chị Bình theo bà thì bắt đầu là chị Bình lãnh về cái khâu bột luôn. Cái nghề bánh bao này á, thì rất là vất vả, rất là cực. Những cái khâu nặng á, là bà với chị Bình không có tham nổi, thành ra mới nhờ mấy anh mấy chú ở trong xóm á, là giúp giùm, cũng như là giúp qua giúp lại để trợ giúp nhau để kiếm sống qua ngày vậy. Cái này là ăn cơm trưa đó nha. Cái này là ăn bún thịt xào, thế cơm trưa. Mặt nào thiếu nợ thì góp những dây thì giấu cái mặt nha, được không? Thấy không? Thấy thế này không? Đi là shipper. Bà bán tới 7 giờ rưỡi thì ở trong này hết khách rồi, bà mới đẩy xe ra ngoài đầu đường hàng Hải Nguyên Nguyễn Thị Nhỏ, bà đậu dưới lề đường đó thì bà bán. Khi qua Covid rồi đó, thì ông mất thì bà định là không bán nữa, bà tính trả nhà dọn đi, nhưng mà khách đồ vô cứ kiếm hoài, rồi bà suy nghĩ không lẽ để cái nghề này mai một sao. 24 24 gà còn bao la. Bây giờ bà hết trứng cút rồi, bà còn cái giá 20 bên đây nè. Nói thôi con này cố gắng đi, nếu mà bây giờ mình trả nhà đi chỗ khác, làm lại cái khác nữa thì mình còn phải đi kiếm lại một số khách khác nữa. Mình khổ nhưng mà còn biết bao nhiêu người qua Covid này người ta khổ hơn mình. Thành ra thôi kệ đi, cố gắng vượt lên chứ biết sao giờ. Khi bà làm bánh bao rồi thì lâu lâu á, bà làm 100 cái hoặc 200 cái. Có khi bà không làm bánh bao thì bà đặt xôi người ta, bà đi phát. Bà cảm thấy giống như là mình giúp người ta được một cái miếng ăn, nó không có giá đáng gì nhưng mà mình cảm thấy trong lòng mình nó vui. Mình tự an ủi rằng tại sao mà người ta khổ quá. Thôi mình cũng còn kiếm được miếng ăn, như con kệ đi.